Hello mọi người, hôm nay mình sẽ unbox mèo thần tài nha. Cái này cũng là mình tự làm luôn. Mình làm hơi xấu một tí. Bây giờ mình sẽ cho nguyện vọng nha. Nguyện vọng của mình sẽ là em này, em này, em này và em này. Mình secret thì cũng được, mình không thích 4 em này nha. Mình sẽ unbox. Mượt. Không là ra nguyện vọng. Không mềm lắm nha. Mọi người ơi, ra con mình không thích rồi, nó nè. Ê, mắt rưng luôn nha mọi người. Tóc vàng này, tê xỉu, cũng xinh nha, cũng xinh á.